là lạc đà tủ lạnh Jigo Camelo của cấp học mầm non vẽ. Tiếp theo là lạc đà tủ lạnh Jigo Camelo của cấp tiểu học vẽ. Đố bạn biết lạc đà giấu gì vào trong tủ lạnh? Nếu biết câu trả lời, đừng quên bình luận bên dưới cho mình và mọi người cùng biết nha. Cảm ơn bạn. Cuối cùng là lạc đà tủ lạnh của cấp trung học vẽ. Nếu thích lạc đà tủ lạnh thì nhớ thả tim và nhấn like cho mình nhé. Cảm ơn bạn rất nhiều.